ở Đức Lợi đây, ở biển đây, vào ở trong suối cá, vô đó cổ cậu mở ra một lớp dạy anh Văn. Thì khi mình viết là viết của cậu đón xe để đi, mà đón xe thì nghèo quá, mà cả biết xe nó không đứng, suốt một buổi tới chiều lại thiếp một cái bàn nhỏ để uống rượu rồi viết bài thơ tại đó luôn, bên kia cầu sông Rẽ. Ta cũng buồn, chắc ngươi lại buồn hơn, khi từ giã căn nhà hơn nửa đời quen thuộc. Quên sao được điếu thuốc tàn, từng cơn buốt, kỷ niệm nào không sót buổi chia xa. Những xăng ga, những con tàu buồn vui bất chợt, đến và đi cơm máu chẳng kịp chào, đến và đi vội vã chẳng lời trao. Đời quán trọ chúng mình trắng tay tất cả, nghỉ tạm lưng đèo trao nghiêng mái rạ. Tôi bỗng rồi nước mắt chợt quá thân, thôi ngươi đi vào nơi ấy một mình. Rượu chưa về rót buổi ấy, ta sai cho quên hết một tháng ngày mưa bão, cho quên hết câu chuyện mòn hạt gầu, sống lưu đày trong hoang tưởng phù sinh. Thôi ngươi đi vào nãy một mình, đã một thở mòn vai đâu sợ cực, đã một thở ngồi bên nhau thao thức thì ngồi sùng xa cách trở cũng là gần. Chuyện giang hồ mai mốt sẽ thành thân, ngày là gặp lại đẹp trời nghe biển hát. Biển hát trong hoạch ngày Tết là biển hát, là cái bài của cô cậu đó. Bình minh rạng vẫy thòng to nốt nhạc, hát bài ca về trên biển quê tôi. Biển quê tôi cũng là bài thơ của anh chàng đó. Anh đó làm thơ rất là dễ thương.